Trong những ngày tháng 3, những ngày tôn vinh tà áo dài và người phụ nữ Việt Nam, thì một lễ hội áo dài với sự tham gia trình diễn của những bệnh nhân ung thư tại Bệnh viện Ung bướu Đà Nẵng đã tạo nên một buổi lễ thật xúc động. Với tên gọi Lụa mềm đón nắng, chương trình mong muốn mang đến cho các chị, các cô, các bà là bệnh nhân, người nhà đang điều trị, chăm sóc người thân tại Bệnh viện Ung bướu Đà Nẵng niềm vui, sự động viên. Lụa mềm là những chiếc áo dài gửi tặng cho những người phụ nữ bởi ở họ luôn có sự dịu dàng. Còn nắng ở đây là lời chúc cho những người phụ nữ ấy sẽ có thêm sức mạnh, kiên cường vượt qua bệnh tật khó khăn. Dịp lễ 8 tháng 3 này không thể ở bên gia đình, chị Phan Thị Kim Liên, một bệnh nhân nữ tại Bệnh viện Ung bướu Đà Nẵng xúc động khi chọn được cho mình một chiếc áo dài ưng ý. Trong cái dịp 8 tháng 3 này thì được chị em phụ nữ đến đây tặng áo dài thì tôi cảm thấy rất là vui và xúc động. Cảm thấy đã có niềm tin để có thêm động lực. Chăm sóc con gái đang bị bệnh, cô Trần Thị Lợi bất ngờ khi được tặng áo dài từ chương trình. Không ngờ là vui đó. Có ngày lễ lắm thì có cô bạn để đến chung vui cho ngày hậu nhân thay vinh con ạ. Để có thể vận động hàng trăm bộ áo dài gửi tặng cho các bệnh nhân ung bướu, chung tay với các tình nguyện viên trong dự án Một bức tranh nhiều hy vọng lần này, có các cô trú ở phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu. Chiếc áo dài để tặng cho bệnh nhân là đem đến một cái động lực, là niềm vui cho bệnh nhân, là vơi đi những cái nỗi buồn và những cái nỗi đau của bệnh tật và chiến thắng được bệnh tật của mình. Sau khi lựa chọn cho mình những chiếc áo dài ưng ý, mỗi bệnh nhân đã được các bạn tình nguyện viên trang điểm và cùng trình diễn thời trang. Trên sân khấu Lụa mềm đón nắng, giữa sân lớn của bệnh viện, tiếng hát về tà áo dài cùng đoàn người mẫu không chuyên bước đi trong sự cổ vũ nồng nhiệt của mọi người. Họ quên đi bệnh tật, những cơn đau và mỉm cười, vẫy tay đáp lời. Những tà áo dài cũng nhờ vậy mà tung bay trong gió, trong nắng tháng 3, tháng tôn vinh những người phụ nữ Việt Nam kiên cường, đảm đang.